Từ ngàn xưa, dòng sông sinh tử vẫn mãi miết trôi, cuốn theo bao kiếp người chìm nổi. Chúng ta đến thế gian này với hai bàn tay trắng, rồi lại ra đi cũng với hai bàn tay trắng. Người đời thường mãi mê tranh giành danh lợi, đến khi tóc đã pha sương, đối diện với nấm mồ hoang lạnh mới giật mình tự hỏi: ta sẽ đi về đâu? Phật Pháp dạy rằng pháp môn tịnh độ là con thuyền đại nguyện cứu vớt chúng sinh. Chỉ cần niệm Nam Mô A Di Đà Phật, cầu sinh về Tây Phương Cực Lạc là thoát khỏi luân hồi. Thế nhưng có một nghịch lý đau lòng mà người tu thường gặp phải. Vì sao người niệm Phật nhiều như lá rừng, mà người thật sự được vãng sanh lại hiếm như sừng thỏ? Phải chăng chúng ta đã bỏ quên điều gì đó cốt lõi nhất? Câu chuyện dưới đây xảy ra vào thời nhà Nguyễn, tại một vùng quê ven sông đáy, sẽ giúp quý vị tìm thấy câu trả lời trong 4 chữ vàng mà ngàn đời chư tổ vẫn hằng nhắc nhở. Năm ấy, mùa đông đến sớm hơn mọi khi. Tại phủ đệ của Lương Y Từ Ân, không khí trầm mặc bao trùm lên những gian nhà gỗ lim sang trọng. Lương Y Từ Ân, tên thật là Nguyễn Thế Gia, là một bậc danh y lẫy lừng khắp vùng Sơn Nam Hạ. Cả cuộc đời ông dành để bắt mạch, kê đơn, cứu sống không biết bao nhiêu mạng người. Ông không chỉ giỏi y thuật, mà còn là một cư sĩ thuần thành suốt 30 năm qua. Ông ăn chay trường, giữ giới nghiêm ngặt. Mỗi ngày, dù bận rộn đến đâu, ông cũng dành ra 4 canh giờ để tụng kinh và niệm Phật. Tiếng mõ của ông đều đặn, tiếng niệm Phật của ông vang vọng cả một góc làng. Người đời nhìn vào ông mà kính nể, xưng tụng ông là Phật sống. Ai cũng tin chắc rằng một người công đức sâu dày như Lương Y Từ Ân, sau này trăm tuổi già nhất định sẽ ngồi trên đài sen thượng phẩm. Thế nhưng không ai nhìn thấy được cơn bão lòng đang gào thét bên trong vị danh y già nua ấy. Tiếng lật sách sột soạt, tiếng thở dài nặng nề. Lương Y Từ Ân đọc thoại nội tâm, giọng run rẩy, lo âu, thở dài: Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Tại sao ta niệm đã 30 năm thuộc lạo kinh điển, mà mỗi khi nghĩ đến cái chết, lòng ta vẫn run sợ thế này? Ta đã chữa bệnh cho ngàn người, nhìn thấy ngàn cái chết. Kẻ thì trợn mắt, người thì méo miệng, kẻ thì la hét vì oan gia đòi mạng. Ta sợ chính mình cũng sẽ như thế. Đêm qua ta mơ thấy mình rơi xuống vực thẳm đen ngòm. Ta gào thét tên Phật mà không ai cứu. Phải chăng nghiệp chướng ta quá nặng, hay là ta niệm chưa đủ nhiều? 3 vạn câu mỗi ngày vẫn chưa đủ sao? Đó là tâm sự mà Lương Y Từ Ân giấu kín tận đáy lòng. Ông niệm Phật bằng sự sợ hãi, chứ không phải bằng niềm an lạc. Ông coi câu Phật hiệu như một liều thuốc đắng bắt buộc phải uống để trốn cái chết, chứ không phải là tiếng gọi của đứa con thơ nhớ mẹ. Một buổi chiều nọ, cơn bệnh cũ tái phát khiến ông ngã quỵ. Cả đời làm thầy thuốc, nay nằm trên giường bệnh, ông mới thấm thía sự bất lực của con người trước vô thường. Thuốc thang chất đầy nhà, nhưng không thang thuốc nào chữa được nỗi sợ hãi trong tâm ông. Đúng lúc ấy, người nhà vào bẩm báo có một người bạn cũ từ xa đến thăm. Âm thanh, tiếng bước chân chậm chạp, tiếng gõ cửa gỗ cộc cộc. Gia nhân: Bẩm cụ lớn, có cụ Tịnh làm nghề chèo đò ở bến sông dưới muốn xin vào thăm cụ ạ. Lão Tịnh ư? Cái ông bạn già đó sao? Cho lão vào, dù sao cũng là chỗ quen biết cũ. Cánh cửa mở ra, một luồng gió lạnh ùa vào, mang theo hơi nước của sông hồ. Lão Tịnh bước vào, trái ngược với vẻ tiều tụy, sầu não của Lương Y Từ Ân. Lão Tịnh dù mặc áo tơi, đi chân đất,
nhưng gương mặt lại hồng hào, đôi mắt sáng ngời, nụ cười hiền hậu như ông Bụt. Lão Tịnh vốn là người lái đò nghèo, chữ bẻ đôi không biết, cả đời chỉ biết chèo chống đưa khách sang sông. Nhưng lạ thay, ở bên lão, người ta luôn thấy một sự bình an kỳ lạ. Lão Tịnh giọng sang sảng, vui vẻ, chân chất. A Di Đà Phật, kính chào cụ lớn. Nghe tin cụ mệt, tôi có mớ củ ấu vừa đào dưới đầm, mang lên biếu cụ ăn lấy thảo. Trông cụ sắc diện có vẻ kém tươi nhuận quá. Cảm ơn lão. Tôi chắc không qua khỏi mùa đông này. Cả đời cứu người, nay đến lượt mình thì bó tay. Nghiệp chướng, âu cũng là nghiệp chướng. Cụ nói gì lạ vậy? Cụ tu hành tinh tấn nhất vùng này, kinh sách đầy bụng, chùa chiền cụ xây dựng khắp nơi. Cụ đi thì Phật rước ngay, sao lại gọi là nghiệp chướng? Lão không hiểu đâu. Lão chỉ là người chèo đò. Lão sao hiểu được sự vi tế của Phật Pháp. Kinh dạy, nhất tâm bất loạn, tâm không điên đảo mới được vãng sanh. Tôi đây miệng niệm Phật, nhưng trong lòng như mớ tơ vò. Tôi lo cho gia sản, lo con cháu chưa thành đạt, lo những oan trái chưa trả hết. Càng niệm tâm càng loạn. Tôi sợ lúc lâm chung, tứ đại phân ly, đau đớn quá mà quên mất Phật hiệu thì coi như công cốc. Lão Tịnh nghe xong, không hề tỏ vẻ kinh ngạc hay sợ hãi. Lão chậm rãi đặt nón mê xuống, ngồi xếp bằng bên cạnh giường, nhìn thẳng vào mắt vị danh y uyên bác bằng ánh mắt thương cảm vô hạn. Lão im lặng một hồi lâu, rồi khẽ lắc đầu cười. Thưa cụ, tôi phận hèn, không biết chữ nghĩa cao siêu, nhưng nghe cụ nói, tôi thấy cụ giống như người đang ôm một tảng đá to mà muốn bơi qua sông vậy. Ôm đá qua sông, ý lão là sao? Cụ cứ lo mình niệm chưa đủ giỏi, tâm chưa đủ tịnh, nghiệp chưa đủ sạch. Cụ đang dùng sức của chính mình để bơi qua biển khổ sinh tử. Sức người thì có hạn, mà sống nghiệp thì vô cùng. Cụ không lo sợ sao được? Còn tôi không biết bơi, nhưng tôi không sợ, vì tôi không tự bơi. Tôi ngồi trên thuyền. Thuyền gì? Thuyền đại nguyện của Đức Phật A Di Đà. Cụ ơi, Phật đã thề rồi. Ngài thề rằng bất cứ ai, dù tội nặng hay phước mỏng, chỉ cần thật lòng tin, chân tín và tha thiết muốn đi, thiết nguyện, thì Ngài sẽ đến đón. Ngài không đòi hỏi cụ phải niệm đến mức gió thổi không lọt, mưa xa không qua. Ngài chỉ cần cụ giao phó cái mạng già này cho Ngài. Lời nói của lão nông quê mùa như tiếng chuông ngân giữa màn đêm tịch mịch. Lương y Từ Ân sững sờ. Bấy lâu nay, ông tìm cầu trong kinh điển, phân tích từng câu chữ, so đo từng công đức, mà quên mất điều giản dị nhất. Ông run run hỏi lại, giọng lạc đi. Lão nói, chỉ cần tin và muốn đi thôi sao? Nhưng tôi nghiệp nặng lắm. Cụ ơi, ví như hòn đá, dù nhỏ bằng hạt đậu, ném xuống nước cũng chìm. Đó là nghiệp lực của chúng sinh. Nhưng tảng đá nặng ngàn cân, nếu đặt lên thuyền lớn thì đi ngàn dặm cũng không chìm. Đó là tha lực của Phật A Di Đà. Cụ đang nhìn vào hòn đá của mình nên cụ sợ. Sao cụ không nhìn vào chiếc thuyền đại nguyện của Đức Phật, bí quyết của tôi, và cũng là lời dặn của các bậc tổ sư, chỉ gói gọn trong 4 chữ mà thôi. 4 chữ gì? Lão mau nói cho tôi nghe. Đó là chân tín, thiết nguyện. Chân tín là tin mình là kẻ phàm phu đầy tội, chắc chắn đọa lạc, không cách nào tự cứu mình được, và tin chắc chắn Phật A Di Đà cứu được mình. Tin tuyệt đối, không nghi một mảy may. Thiết nguyện là chán cái cõi đời này đến tận cổ rồi. Coi cái nhà cao cửa rộng này, cái thân danh y này như đôi giày rách, muốn vứt bỏ ngay lập tức để về quê hương cực lạc. Cụ niệm 3 vạn câu, nhưng trong 3 vạn câu đó, có câu nào cụ tha thiết kêu cứu như người chết đuối không? Hay chỉ là niệm để trả bài? Lương y Từ Ân bàng hoàng. Cả đời ông chữa bệnh cho người,
nay mới được một lão già thất học bắt đúng căn bệnh trầm kha của tâm linh mình. Ông cứ ngỡ mình tu hành tinh tấn, hóa ra bấy lâu nay ông vẫn đứng ngoài cửa, dùng cái tâm kiêu ngạo của kẻ trí thức mà đo lường lòng từ bi vô lượng của Phật. Ông đã niệm Phật bằng cái miệng, chứ chưa từng niệm bằng máu và nước mắt của sự khao khát giải thoát. Lương Y Từ Ân nghẹn ngào, rưng rưng nước mắt. Lão Tịnh, ta sai rồi. Ta cứ tưởng công phu của ta cao, hóa ra ta còn thua xa niềm tin mộc mạc của lão. Ta niệm Phật mà vẫn luyến tiếc trần gian, vẫn cậy tài cậy giỏi, hèn gì lòng ta không an. Vậy bây giờ ta phải làm sao? Thời gian của ta không còn nhiều nữa. Vẫn còn kịp, cụ ơi. Một niệm quay đầu, bờ giác ngay trước mắt. Bây giờ cụ hãy buông hết đi. Đừng lo mình niệm giỏi hay dở, đừng lo nhất tâm hay tán loạn. Cụ hãy niệm như đứa con đi lạc gạo khóc gọi mẹ. Mẹ ơi, con khổ quá rồi, mẹ đón con về. Đó mới là chân tín, đó mới là thiết nguyện. Đêm hôm ấy, trong căn phòng le lói ánh đèn dầu, có một sự chuyển biến vĩ đại đã diễn ra. Không còn hình ảnh vị danh y đạo mạo ngồi kiết già trang nghiêm nữa. Chỉ còn một ông già nằm trên giường bệnh, nước mắt tuôn rơi, miệng niệm từng tiếng Nam Mô A Di Đà Phật rưng rức, tha thiết vang lơn. Ông không còn niệm để tích công đức, ông niệm để cầu cứu. Và ngay khi tâm ngạo mạn sụp đổ, cũng là lúc ánh sáng của sự cứu rỗi bắt đầu len lói. Thời gian thấm thoắt thoi đưa, chiếc lá vàng cuối cùng trên cành cũng đến ngày phải rụng về cội. 3 tháng sau cuộc gặp gỡ định mệnh với lão Tịnh, sức khỏe của Lương Y Từ Ân suy sụp nhanh chóng. Những cơn đau tim thắt lại như có ngàn mũi kim châm. Hơi thở của ông ngắn dần, đứt quãng. Đây chính là lúc tứ đại phân ly, thời khắc đáng sợ nhất mà mọi sinh linh đều phải đối mặt. Khác với vẻ hoảng loạn trước kia, lần này nằm trên giường bệnh, đôi mắt của Lương Y Từ Ân tuy mệt mỏi nhưng lại ánh lên một sự kiên định lạ thường. Ông không còn sai người sắc thuốc, cũng không còn lo lắng về gia sản hay con cháu. Ông dặn dò người nhà tắt hết đèn lồng rực rỡ, chỉ giữ lại ngọn nến nhỏ trước bàn thờ Phật, và yêu cầu mọi người luân phiên niệm Phật trợ niệm cho mình. Tuy nhiên, nghiệp lực nhiều đời đâu dễ dàng buông tha. Lương Y Từ Ân độc thoại nội tâm, giọng hỗn hển gấp gáp. Đau quá, thân xác này như đang bị xé ra từng mảnh. Kìa, ai đang đứng ở góc phòng? Có phải là oan hồn của người bệnh năm xưa ta không cứu được? Họ đang nhìn ta chằm chằm. Họ đến đòi nợ sao? Không, đừng lại đây. Nam Mô, Nam Mô A Di Đà. Sao tâm ta tán loạn thế này? Cơn đau làm ta quên mất Phật hiệu rồi. Lão Tịnh ơi, lời lão dặn ta phải làm sao? Trong cơn mê sảng, những bóng ma của quá khứ, những tiếc nuối, những ân oán ập về như thác lũ. Niềm tin vừa mới nhen nhóm của ông lại chao đảo trước cơn bão táp của cận tử nghiệp. Ông cảm thấy mình đang chìm dần xuống đáy nước lạnh lẽo đen ngòm. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc ấy, bên tai ông bỗng vang lên tiếng gõ mõ nhịp nhàng và giọng nói quen thuộc, trầm ấm mà uy lực. A Di Đà Phật, cụ Từ Ân, cụ nhớ lời tôi dặn không? Đừng nhìn vào cơn đau, đừng nhìn vào oan gia, hãy nhìn lên thuyền, hãy hét to lên: Phật ơi cứu con! Tin cho chắc, nguyện cho thiết. Buông tay ra, đừng bám víu vào cái thân xác thối tha này nữa. Tiếng nhắc nhở của lão Tịnh như gáo nước lạnh tạt vào người đang mê ngủ. Lương Y Từ Ân bừng tỉnh. Ông gom chút hơi tàn cuối cùng, không cố gắng chống chọi với cơn đau nữa, mà dồn toàn bộ tâm trí vào một ý niệm duy nhất: con muốn về,
con chán cõi này lắm rồi. Khoảnh khắc ông buông bỏ sự bám víu, thiết nguyện và tin tưởng tuyệt đối, chân tín, một điều kỳ diệu đã xảy ra. Cơn đau bỗng nhiên tan biến, căn phòng chợt hẹp bỗng bừng sáng. Một mùi hương lạ lùng lan tỏa, không phải hương trầm, cũng chẳng phải hương hoa, mà thanh khiết dịu ngọt, làm mát dịu cả tâm hồn. Trong hư không, Lương Y Từ Ân nhìn thấy Đức Phật A Di Đà hiện ra, thân vàng rực rỡ, tướng hảo quang minh, đang đưa tay chờ đón. Nhưng lạ thay, Đức Phật chưa vội tiếp dẫn ngay, mà từ kim thân Ngài vang lên âm thanh vi diệu, như muốn ấn chứng cho ông lần cuối cùng. Giọng Đức Phật A Di Đà vang vọng từ bi trang nghiêm: Thiện nam tử, con niệm danh hiệu ta đã 30 năm, nhưng hôm nay ta mới có thể đến đón con. Con có biết vì sao không? Bạch Thế Tôn, là do con ngu muội, lòng đầy nghi hoặc. Đúng vậy, niệm Phật cốt ở tín và nguyện. Tín nguyện là cái rễ, niệm Phật là cành lá. Rễ không bám đất thì cây dù to đến mấy cũng đổ. Nay con đã thực sự chán lìa cõi uế trượt, thiết nguyện, thật sự tin vào lời thề của ta chân tín, thì dù con chỉ niệm được 1 câu, 10 câu lúc lâm chung, ta cũng quyết không bỏ rơi. Con đã sẵn sàng chưa? Bạch Thế Tôn, con đã đợi giây phút này quá lâu rồi. Con nguyện theo Ngài về Tây Phương, tu học thành tài, để quay lại cứu độ chúng sinh. Nam Mô A Di Đà Phật. Vừa dứt lời nguyện, Lương Y Từ Ân cảm thấy thân mình nhẹ bẫng, như trút bỏ được chiếc áo nặng ngàn cân. Ông thấy mình đang ngồi trên đài sen báu, bay theo Đức Phật về phía trời Tây, rực rỡ ánh vàng. Ở dưới trần gian, mọi người chỉ thấy Lương Y Từ Ân mỉm cười, đôi mắt khép hờ an lạc, rồi trút hơi thở cuối cùng nhẹ nhàng như người đi vào giấc ngủ. Không còn đau đớn, không còn vật vã. 3 ngày sau, khi gia đình lo hậu sự, ai nấy đều kinh ngạc. Thân thể cụ Từ Ân vẫn mềm mại như còn sống, sắc mặt hồng hào tươi nhuận. Lúc làm lễ trà tỳ, trong tro cốt thu được những viên xá lợi ngũ, sắc lấp lánh như ngọc, cứng như kim cương. Lão Tịnh đứng trước bàn thờ người bạn vong niên, chắp tay mỉm cười, giọt nước mắt hạnh phúc lăn dài trên má lão. Chúc mừng cụ lớn, cụ đi chuyến đò này là chuyến đi vĩnh viễn, không còn quay lại nẻo luân hồi khổ đau nữa. Câu chuyện vãng sanh của Lương Y Từ Ân đã làm chấn động cả một vùng quê. Những người trước đây chỉ niệm Phật lấy lệ, nay nhìn thấy tấm gương ấy đều bừng tỉnh. Họ hiểu rằng tin không phải là nói suông, mà là tin sâu vào Phật lực và tin chính mình chắc chắn được cứu. Nguyện không phải là lời hứa đầu môi, mà là tâm chán ghét ta bà, khao khát cực lạc tột cùng. Thưa quý vị, cánh cửa luân hồi vô cùng đáng sợ, nhưng chìa khóa để mở cánh cửa giải thoát lại nằm ngay trong tay chúng ta. 4 chữ chân tín, thiết nguyện tưởng chừng đơn giản, nhưng đó là huyết mạch, là tinh hoa của pháp môn tịnh độ. Nếu không có tín nguyện, câu niệm Phật chỉ là trơ trọi nơi đầu môi, như gieo hạt trên đá, ngàn đời không nảy mầm. Có tín nguyện rồi, thì mỗi câu niệm Phật đều là tiếng gọi thiết tha của đứa con xa xứ vọng về quê cũ, nhất định cảm ứng đạo giao. Đừng đợi đến lúc mắt mờ chân chậm, nằm trên giường bệnh mới vội vã tìm đường. Hãy chuẩn bị hành trang tín, nguyện cho mình ngay từ hôm nay. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn
giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát.